Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 10 trên kênh FBNC. Biển Đông tiếp tục dậy sóng, chưa nói đã rõ thủ phạm chẳng thể là nước nào khác ngoài Trung Quốc. Bắc Kinh lại tình nguyện sắm vai phản diện đi khiêu khích Malaysia. Nước này đã nổi cơn tam bành triệu tập đại sứ Trung Quốc tại Kuala Lumpur để tỏ rõ thái độ với đội tàu Trung Quốc vốn không mời mà đến. Trung Quốc càng ngang tàn, Mỹ cùng đồng minh càng siết chặt vòng vây kiềm tỏa. 3 tàu sân bay của Mỹ và Anh đã dẫn đầu nhóm 17 chiến hạm từ 6 quốc gia khác, cùng nhau thực hiện diễn tập chung trên biển Philippines, răn đe đại kình địch châu Á. Chỉ 4 ngày đầu tháng 10, Trung Quốc đã điều động gần 150 máy bay quân sự oanh tạc vùng trời Đài Loan. Hòn đảo đã tuyên bố quyết hỏa nhiễm đầy gai nhọn, khiến Bắc Kinh phải trả giá đắt nếu nuôi quyết tâm nuốt trọn Đài Loan. Mỹ-Trung tiếp tục so găng về vấn đề Đài Loan. Washington lên án Bắc Kinh giở trò nát nổ hòn đảo. Trung Quốc tố Mỹ nổi giáo cho giặc, tuyên bố đè bẹp nỗ lực độc lập của Đài Loan. Một số tin tức đáng chú ý khác, lời răn đe của Mỹ không hề lọt tai Trung Quốc. Úc cảnh báo Trung Quốc không nên đe dọa vũ lực với Đài Loan. Nhật Bản sẽ nhu cương đúng lúc với Trung Quốc. EU họp thượng đỉnh tìm vị thế trên bàn cờ Mỹ-Trung. Ông Trump được ủng hộ rất mạnh mẽ dù chưa tuyên bố tái tranh cử. Mỹ-Mexico tổ chức đối thoại an ninh cấp cao. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC truyền đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 4 tháng 10, Bộ Ngoại giao Malaysia cho biết nước này đã triệu tập đại sứ Trung Quốc tại Kuala Lumpur, Âu Dương Ngọc để truyền đạt quan điểm và phản đối hành vi xâm phạm lãnh hải của các tàu Trung Quốc đối với vùng biển của nước này. Đây là lần thứ 2 trong năm nay Malaysia triệu tập nhà ngoại giao Trung Quốc để tỏ rõ thái độ bất bình trước những hoạt động trái phép của Bắc Kinh ở Biển Đông. Cụ thể, Bộ Ngoại giao Malaysia cho biết các tàu Trung Quốc, trong đó có cả một tàu khảo sát địa chất đã ngang nhiên hiện diện và hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế ở khu vực ngoài khơi bờ biển các bang phía Đông, Sabah và Sarawak. Quốc gia Đông Nam Á nêu rõ các tàu Trung Quốc đang vi phạm nghiêm trọng Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982, cũng như vi phạm luật về vùng đặc quyền kinh tế 1984 của Malaysia. Malaysia có lập trường và hành động nhất quán dựa trên luật pháp quốc tế, kiên quyết bảo vệ chủ quyền biển đảo, Bộ Ngoại giao Malaysia tuyên bố. Malaysia gửi thông điệp giải quyết tất cả vấn đề liên quan đến Biển Đông trên tinh thần hòa bình và xây dựng, tuân thủ theo các nguyên tắc của luật pháp quốc tế đã được công nhận trên toàn cầu, bao gồm UNCLOS 1982. Hiện Đại sứ quán Trung Quốc tại Kuala Lumpur chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào liên quan đến sự việc này. Tuần trước, truyền thông đã đưa tin một tàu khảo sát địa chất của Trung Quốc hoạt động trái phép ở vùng biển Malaysia ngoài khơi Sabah, gần một tàu do Công ty Năng lượng Nhà nước Malaysia Petronas ủy nhiệm. Philippines và Việt Nam cũng đã nhiều lần lên tiếng cáo buộc Trung Quốc xâm phạm lãnh hải một cách phi pháp và quấy rối người dân. Biển Đông là nơi có tuyến hàng hải huyết mạch, nguồn cá phong phú và trữ lượng dầu khí dồi dào, không thể ngó lơ món lợi lớn. Đến nay, Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền hầu hết Biển Đông, với lập luận rằng vùng biển này thuộc sở hữu của Bắc Kinh từ hàng thế kỷ trước. Trung Quốc ngang nhiên đưa ra yêu sách đường chín đoạn và bồi đắp đảo nhân tạo, xây dựng các căn cứ quân sự tại vùng biển mà Brunei, Malaysia, Philippines, Đài Loan và Việt Nam tuyên bố chủ quyền, bất chấp phản đối từ cộng đồng quốc tế. Trung Quốc càng ngang tàn, Mỹ cùng các đồng minh càng siết chặt vòng vây kiềm tỏa. Cuối tuần trước, 3 tàu sân bay gồm 2 tàu Mỹ và 1 tàu Anh đã dẫn đầu nhóm 17 chiến hạm từ 6 quốc gia khác nhau cùng thực hiện diễn tập chung trên biển Philippines. Cụ thể, tàu sân bay Mỹ USS Ronald Reagan từ Trung Đông đã đến hội ngộ với USS Carl Vinson và tàu sân bay Anh HMS Queen Elizabeth vào hôm thứ Bảy ở vùng biển phía tây nam đảo Okinawa. Theo thông báo của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản cho biết vào ngày 4 tháng 10, cuộc tập trận hoành tráng có sự tham gia của Hải quân Mỹ, Anh, Nhật, New Zealand, Hà Lan và Canada. Nội dung diễn tập bao gồm phòng không, tác chiến chống tàu ngầm, diễn tập chiến thuật và thông tin liên lạc. Cuộc tập trận kéo dài đến Chủ nhật. Sự kiện này diễn ra song song với nhiệm vụ kỷ lục của gần 150 máy bay chiến đấu Trung Quốc áp sát Đài Loan trong 4 ngày vừa qua. Bầy chiến đấu cơ từ đại lục cũng đồng thời diễn tập ở vùng nước phía nam Đài Loan, cách Okinawa chưa đầy 400 hải lý. Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc, thậm chí nói rằng hàng chục chiến cơ nước này đã gửi thông điệp răn đe đến nhóm chiến hạm của phương Tây. Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cảnh báo hành động quân sự của Trung Quốc gần Đài Loan có thể dẫn tới tính toán sai lầm và làm xói mòn nền hòa bình ổn định ở khu vực. Bộ Ngoại giao Mỹ kêu gọi Bắc Kinh cần giảm bớt sức ép về quân sự, ngoại giao, kinh tế với Đài Loan và hãy dừng lại các hành vi bắt nạt. Hôm 5 tháng 10, người đứng đầu cơ quan lập pháp Đài Loan Tô Trinh Sương vừa nhấn mạnh hòn đảo cần cảnh giác trước các hoạt động quân sự vượt cấp của Trung Quốc, đe dọa nghiêm trọng hòa bình trong khu vực.
Ông Tô nói rằng Đài Loan phải đề cao cảnh giác khi Trung Quốc ngày càng lộng hành, liên tục vi phạm luật pháp quốc tế, gây áp lực lên hòn đảo, hủy hoại hòa bình khu vực. Ông nhấn mạnh Đài Loan cần phải tự củng cố và đoàn kết một lòng. Chỉ có như vậy, các nước muốn thôn tính Đài Loan mới không dám cậy vào vũ lực để hành động ngang tàn vô lối. Người Đài Loan phải tự giúp mình trước thì các nước khác mới chỉ tay giúp Đài Loan. Vị lãnh đạo cho biết trước một cuộc chiến tiềm tàng với ông lớn bên kia eo biển, thời gian qua, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã ưu tiên hiện đại hóa lực lượng vũ trang, tăng cường đầu tư và triển khai các loại vũ khí tối tân. Hòn đảo đang nỗ lực hóa thân thành con nhím có thể phản kháng lại Trung Quốc ngay khi nước này gây hấn và khiến Bắc Kinh phải trả giá đắt nếu phát động một cuộc tấn công. Cùng ngày, Nhật Bản cho biết đang theo dõi chặt chẽ tình hình và hy vọng Đài Loan, Trung Quốc có thể giải quyết sự khác biệt thông qua các cuộc đàm phán. Ngoại trưởng Nhật Toshimitsu Motegi nói, Tokyo tin rằng điều cốt yếu là tình hình xung quanh Đài Bắc phải hòa bình và ổn định. Chúng tôi sẽ cân nhắc các tình huống khác nhau để đưa ra những hành động phù hợp, chứ không chỉ ngồi yên quan sát. Trước đó, vào ngày 4 tháng 10, Trung Quốc đã điều động kỷ lục 56 máy bay quân sự oanh tạc vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Đây là lần xâm nhập rầm rộ và quy mô nhất từ trước đến nay. Như vậy, chỉ trong 4 ngày đầu tháng 10, kể từ ngày Quốc khánh Trung Quốc 1 tháng 10, đã có tổng cộng 148 chiến đấu cơ của lực lượng không quân Trung Quốc POAAF áp sát khu vực phía Nam và Tây Nam của ADIZ Đài Loan. Bắc Kinh luôn tuyên bố Đài Bắc là lãnh thổ chờ thống nhất của mình và đe dọa hòn đảo chớ chọn rượu phạt khi kêu gọi độc lập tự do dân chủ. Trung Quốc còn đe dọa sẽ dùng vũ lực nếu cần thiết để cho Đài Bắc bài học. Đài Loan đã gọi các màn uy hiếp quân sự lặp đi lặp lại của Trung Quốc là chiến thuật vùng xám, ủ mưu kiểm tra phản ứng của hòn đảo, đồng thời làm hao mòn lực lượng quân sự của Đài Bắc. Trong khi đó, Mỹ, quốc gia chống lưng cho Đài Loan trong chiến lược hóa con nhím, đã nhanh chóng chỉ trích gay gắt những trò bắt nạt của Trung Quốc. Tuy nhiên, Nhà Trắng đang bị cho là đánh trống bỏ dùi vì những thông điệp phản đối của Mỹ không hề lọt vào tai Trung Quốc. Cụ thể, tại cuộc họp báo hôm 4 tháng 10, thư ký Nhà Trắng Jen Psaki đã đưa ra phản ứng của Nhà Trắng trước màn diễu võ dương oai của 93 máy bay quân sự Trung Quốc trên bầu trời Đài Loan vào cuối tuần qua. Washington đã kêu gọi Bắc Kinh ngừng chèn ép Đài Bắc trên mọi mặt trận, từ quân sự, ngoại giao đến kinh tế. Bà nhấn mạnh cam kết của Hoa Kỳ đối với Đài Loan là vững chắc và Mỹ đã thể hiện quan điểm rõ ràng về trò bắt nạt của Trung Quốc, cả riêng tư, cả công khai. Tuy nhiên, giữa lúc bà Psaki đang gửi thông điệp tại buổi họp báo, thì lại có tin Trung Quốc điều động thêm 56 máy bay chiến đấu đến ADIZ của Đài Loan. Như vậy là mặc cho Washington lên án kịch liệt, Bắc Kinh vẫn đều đặn khuấy đảo vùng trời Đài Loan. Chưa kể là điều động hạm đội khủng kỷ lục trong thời gian gần đây. Một phóng viên đã truy vấn những tuyên bố mạnh mẽ vừa rồi từ Bộ Ngoại giao Mỹ và từ bà Psaki dường như không đánh động được gì tới Bắc Kinh cả, và đặt câu hỏi vậy bước tiếp theo là gì? Đáp lại, bà Psaki nói, Mỹ đã truyền tải rõ ràng thông điệp của Nhà Trắng thông qua nhiều kênh ngoại giao, bao gồm cả đối thoại riêng với Trung Quốc. Tôi nghĩ đây sẽ là giải pháp hữu hiệu cho những điều đang xảy ra. Bà cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden chưa đưa ra bình luận về động thái mới của Trung Quốc, nhưng các quan chức cấp cao nước này đã có cuộc hội đàm với nhau. Trung Quốc không chỉ nhắm mắt làm ngơ trước những lời răn đe của Mỹ mà còn cảnh cáo ngược lại đại kình địch ngừng ngay hành động nối giáo cho giặc khi ủng hộ Đài Loan độc lập. Hôm 4 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh đã nói rằng Đài Loan thuộc về Trung Quốc và Mỹ không có tư cách để đưa ra những nhận xét vô trách nhiệm. Mọi lời bình luận có liên quan đến vấn đề Đài Loan từ phía Hoa Kỳ đều cực kỳ sai trái, vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc và các quy định trong 3 thông cáo chung giữa đôi bên Trung Mỹ, bà nói. Nữ phát ngôn viên cho biết từ lâu, Hoa Kỳ đã gửi những tín hiệu sai lầm bao gồm bán vũ khí cho Đài Loan, đỉnh điểm là hợp đồng trị giá 750 triệu đô la. Mỹ còn tăng cường các hoạt động ngoại giao chính thức, đồng thời yểm trợ quân sự cho hòn đảo, như thường xuyên điều máy bay quân sự và tàu chiến đến Đài Loan. Bà nhấn mạnh những động thái khiêu khích này đang làm suy yếu quan hệ song phương và cả hòa bình ổn định khu vực. Trung Quốc kiên quyết phản đối những hành vi đầy tính khiêu khích này của Mỹ và sẽ thực hiện các biện pháp đối phó và đáp trả cần thiết. Bà Hoa lưu ý rằng nguyên tắc một Trung Quốc là nền tảng chính trị trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Hoa Kỳ nên tuân thủ nguyên tắc này và các quy định trong các thông cáo chung, chứ không phải là một nguyên tắc nào đó mà Mỹ tự vạch ra. Bà nói chủ trương Đài Loan độc lập sẽ không dẫn đến đâu, Trung Quốc sẽ kiên quyết đè bẹp mọi âm mưu ly khai của hòn đảo. Bắc Kinh có quyết tâm và ý chí kiên định trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia. Do đó, Hoa Kỳ nên sửa chữa sai lầm và thực hiện các hành động cụ thể để bảo vệ, thay vì phá hoại hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Tính cả ngày 4 tháng 10, gần 150 máy bay chiến đấu Trung Quốc đã áp sát Đài Loan trong 4 ngày liên tiếp. Chính phủ Úc mới đây đã tuyên bố ủng hộ cho một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương an ninh, thịnh vượng và dựa trên luật pháp quốc tế. Úc quan ngại về sự xâm phạm tăng cường của Trung Quốc đối với vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan trong tuần qua. Trích lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc nói với báo The Guardian. Cơ quan chính phủ Úc nhấn mạnh, để giải quyết những khác biệt về Đài Loan và các vấn đề ở khu vực, các bên cần phải đối thoại ôn hòa, tránh hành động đe dọa hay bắt nạt quân sự.
Một vài chuyên gia Úc cho rằng Trung Quốc đang áp dụng chiến thuật cưỡng ép từng bước đối với Đài Loan, tức là liên tục kích động quấy rối xã hội Đài Loan và buộc chính quyền hòn đảo phải tham gia đối thoại sáp nhập hai bờ eo biển. Linda Jacobson, giám đốc sáng lập Viện Nghiên cứu các vấn đề Trung Quốc ở Úc, bình luận rằng Canberra cần đề phòng tình huống xấu xảy ra và nhất thiết phải bắt tay với đồng minh để ngăn cản Bắc Kinh gây sức ép đè nén lên nền dân chủ ở Đài Bắc. Có thể thấy Úc ngày càng sát cánh cùng Mỹ Nhật để hậu thuẫn Đài Loan trước thái độ hung hăng của Trung Quốc. Gần đây tại Washington, Ngoại trưởng Úc Marise Payne và Bộ trưởng Quốc phòng Peter Dutton đã gặp gỡ với những người đồng cấp Mỹ Antony Blinken và Lloyd Austin. Các bộ trưởng đã nêu cam kết chung là ủng hộ Đài Loan tham gia tích cực vào các tổ chức quốc tế. Đáp lại, Đài Loan hoan nghênh những động thái ủng hộ của Úc. Trong cuộc phỏng vấn với đài ABC phát sóng hôm thứ Hai, ông Ngô Chiêu Tiếp, lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan, bày tỏ ủng hộ hiệp ước an ninh AUKUS của ba nước Mỹ, Anh, Úc. Ông Ngô tuyên bố Đài Loan vui mừng khi nhìn thấy các đối tác cùng chung chí hướng đang làm việc chặt chẽ hơn để bảo vệ khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Úc là một quốc gia tuyệt vời và tôi rất hạnh phúc khi nhìn thấy các bạn đang gánh vác trách nhiệm to lớn hơn để duy trì hòa bình ổn định tại khu vực, ông Ngô nói, đồng thời kêu gọi Canberra tích cực chia sẻ thông tin tình báo và hợp tác an ninh sâu sắc hơn với Đài Bắc. Sự gắn kết giữa Úc và Đài Loan ngày càng phát triển, trong bối cảnh xích mích cũng gia tăng giữa Canberra với đối tác thương mại lớn nhất của họ là Bắc Kinh. Gần đây, Úc đang đứng trước quyết định khó khăn khi cả Đài Loan và Trung Quốc cùng nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Về vấn đề này, cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott vào tuần trước bày tỏ ý kiến chính phủ không nên vì nỗi lo sợ bùng phát căng thẳng với Bắc Kinh mà ngần ngại ủng hộ Đài Loan tham gia vào khối thương mại tự do. Hôm 5 tháng 10, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã khẳng định sẽ củng cố liên minh Mỹ-Nhật trước sự trỗi dậy của Trung Quốc, bằng chứng là những màn lăm le uy hiếp thô bạo của nước này đối với Đài Loan trong thời gian qua. Nhật Bản sẽ cân nhắc các lựa chọn và chuẩn bị cho nhiều kịch bản khác nhau. Các nhà phân tích nhận định sự cân đo đong đếm trong mối quan hệ với Đài Loan và Bắc Kinh sẽ chi phối các chính sách an ninh và quan hệ đối thoại ngay từ đầu nhiệm kỳ của ông Kishida. Đây có thể là một vấn đề quan trọng trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới. Nhấn mạnh trọng tâm của nội các mới đối với Trung Quốc, ông Kishida đã bổ sung thêm một ghế bộ trưởng chuyên trách an ninh kinh tế để đối phó với nước này. Động thái này được cho là nhằm chống lại các hoạt động đánh cắp công nghệ từ Trung Quốc, bảo vệ các công nghệ nhạy cảm trong chuỗi cung ứng, phát triển an ninh mạng. Bộ trưởng An ninh Kinh tế mới của Nhật là ông Takayuki Kobayashi. Trong cuộc họp báo đầu tiên của mình, ông Kobayashi cho biết Tokyo sẽ cố gắng đạt được sự cân bằng giữa việc gây sức ép với Bắc Kinh và duy trì mối quan hệ tốt đẹp với nước này. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng đối với sự phát triển của nền kinh tế toàn cầu là Trung Quốc với tư cách là một siêu cường kinh tế nên tuân thủ các quy tắc của cộng đồng quốc tế và hoàn thành trách nhiệm của mình đúng với tư cách của một cường quốc, ông nói. Bên cạnh đó, giới quan sát cũng cho rằng việc ông Kishida giữ lại Ngoại trưởng Toshimitsu Motegi cùng Bộ trưởng Quốc phòng Nobio Kishi cũng đã củng cố quan điểm rằng tân Thủ tướng Nhật muốn tiếp nối chính sách dưới thời cựu Thủ tướng Shinzo Abe, trong đó chú trọng tăng cường quan hệ an ninh với Mỹ và duy trì quan hệ thương mại với Trung Quốc. Cùng ngày, ông Kishida tiết lộ đã nhận được một thông điệp mạnh mẽ từ Tổng thống Joe Biden về cam kết của Hoa Kỳ trong việc bảo vệ các đảo nhỏ đang tranh chấp với Trung Quốc ở Biển Hoa Đông, được gọi là quần đảo Senkaku ở Nhật Bản, Trung Quốc gọi là Điếu Ngư. Trong cuộc điện đàm kéo dài khoảng 20 phút, hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nhật đã cam kết hợp tác chặt chẽ, hướng tới xây dựng một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Ông Kishida cũng dự kiến thắt chặt quan hệ với Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc để siết vòng vây kiềm tỏa Trung Quốc. Giữa thế trận giằng co Mỹ-Trung, Liên minh châu Âu EU đang loay hoay, làm sao cơ sở cho phải, vừa không mất lòng đồng minh lâu năm Mỹ, vừa không đánh rơi lợi ích dồi dào từ Trung Quốc. Hôm 5 tháng 10, 27 nhà lãnh đạo của khối đã tham gia hội nghị thượng đỉnh đầu tiên nhằm tìm kiếm một cách tiếp cận mới với Bắc Kinh. Kể từ tháng 3, cùng với Hoa Kỳ, Anh và Canada, EU đã áp đặt các lệnh trừng phạt lên Trung Quốc với cáo buộc vi phạm nhân quyền. Ngay lập tức, Bắc Kinh ăn miếng trả miếng bằng cách giáng đòn trừng phạt lên các nhà lập pháp Nghị viện châu Âu, đóng băng việc phê chuẩn thỏa thuận đầu tư giữa EU và Trung Quốc. Một nhà ngoại giao của Liên Âu chia sẻ, EU đã tìm cách tránh đối đầu với Trung Quốc, nhưng chúng tôi không còn có thể coi nước này là một đối tác thương mại lành tính nữa. Các nhà lãnh đạo khối châu Âu cũng sẽ nghe Tổng thống Pháp Emmanuel Macron chia sẻ về cách liên minh củng cố uy quyền trong các vấn đề quốc tế sau khi Anh, Mỹ và Úc đánh lẻ, bí mật thành lập liên minh quân sự AUKUS chống lại Trung Quốc. Úc còn hủy bỏ hợp đồng tàu ngầm lớn với Pháp và cùng Mỹ, Anh đóng 8 tàu ngầm hạt nhân. Pháp đã trải qua những cảm xúc phẫn nộ, ê chề, cay đắng, nhưng sau cùng là hạ quyết tâm nâng cao năng lực phòng thủ chung của EU.
Người đứng đầu chính sách đối ngoại của Liên Âu, Josep Borrell cũng gọi cú đâm sau lưng vừa qua là một hồi chuông cảnh tỉnh để EU độc lập hơn, nhưng vẫn nhấn mạnh rằng Washington vẫn là đồng minh thân cận nhất của Brussels. Là khối thương mại lớn nhất thế giới, EU vốn dĩ nắm quyền lực trong việc thiết lập các quy tắc, có thể định hình chính sách vượt xa biên giới của mình. Tuy nhiên, tiếng nói của liên minh này đang ngày một yếu ớt sau nhiều lần thất bại trong việc phối hợp đưa ra chính sách quân sự và đối ngoại chung. Các quan chức cấp cao và các nhà ngoại giao của Liên Âu hy vọng hội nghị là cơ hội để các quốc gia thành viên tranh luận, tìm ra con đường trở nên độc lập hơn với Hoa Kỳ và đóng một vai trò nhất định trong chiến lược xoay trục sang châu Á của Washington. Có thể thấy, Mỹ cùng các đồng minh đang siết vòng vây kiềm tỏa sự trỗi dậy của Trung Quốc, nhưng không quốc gia nào muốn buông bỏ miếng bánh thương mại béo bở ở thị trường tỷ dân. Điều này đúng với cả Mỹ, do đó dù xung đột gay gắt, nhưng Washington vẫn cố gắng tránh tình trạng già néo đứt dây. Một nhà ngoại giao cấp cao Mỹ ở Bắc Kinh mới đây đã lên tiếng kêu gọi hai siêu cường cạnh tranh nhưng cũng cần tăng cường hợp tác. Để đạt được điều đó, trước tiên, đôi bên có thể tìm kiếm những lĩnh vực mà Mỹ-Trung đều có mối quan tâm chung như biến đổi khí hậu và khủng hoảng Afghanistan. Những sự hợp tác này cũng là cách gây dựng lòng tin lẫn nhau, tạo cơ sở để giải quyết những vấn đề thách thức hơn. Cụ thể, David Mills, quan chức đại sứ quán Mỹ ở Bắc Kinh, nói với tạp chí Trung Quốc Caixin rằng ông không nghĩ Washington và Bắc Kinh đang xử lý ổn thỏa những sự cạnh tranh và đối đầu. Tôi không nghĩ chúng ta đang tiến trên con đường thuận lợi, nhưng chúng ta có thể cải thiện dần, bắt đầu từ những vấn đề ít xung đột hơn, ông Mills nói. Bình luận của quan chức Mỹ đưa ra trong bối cảnh Bắc Kinh và Washington chạm trán căng thẳng về Đài Loan, Biển Đông, chính sách thương mại và vấn đề nhân quyền ở Hồng Kông và Tân Cương. Dù vậy, hai bên cũng có nhiều cuộc đối thoại cấp cao trong những tháng gần đây, bao gồm chuyến đi của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đến Thiên Tân vào tháng 7, sau đó là cuộc điện đàm giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden. Trong cuộc gọi đầu tiên của hai nhà lãnh đạo trong vòng nửa năm, ông Tập và ông Biden đã thảo luận về việc kiểm soát sự cạnh tranh giữa hai nước. Bắc Kinh hồi tuần trước cũng xác nhận, ông Tập đã kêu gọi Mỹ giải quyết phù hợp việc khởi tố giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu. Kết quả là 2 tuần sau cuộc điện đàm, bà Mạnh đã thừa nhận hành vi sai lầm nhưng không cấu thành tội danh và được thả tự do trở về nước. Sự việc này được cho là có thể mở đường cho hành trình hàn gắn mối quan hệ Mỹ-Trung. Dù chưa chính thức công bố chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ 2024, nhưng ông Donald Trump đang giành lấy sự ủng hộ mạnh mẽ trong các cuộc thăm dò cử tri. Theo khảo sát do Des Moines Mediacom công bố hôm thứ Hai ngày 5 tháng 10, ông Trump đang nhận lấy sự ủng hộ lớn chưa từng thấy ở bang Iowa, với 53% ủng hộ và 45% không ủng hộ. Kết quả khảo sát đưa ra ngay trước khi ông Trump tổ chức buổi meeting ở tiểu bang nói trên vào thứ Bảy tuần này ngày 9 tháng 10. Đây là lần đầu tiên cựu tổng thống đến Iowa kể từ sau thất bại bầu cử tháng 11 năm ngoái. Iowa từng là bang chiến trường trong các kỳ bầu cử của Mỹ. Tuy nhiên, ông Trump đã giành 9 điểm trong năm 2016 và 8 điểm vào tháng 11 năm ngoái, cho thấy sự hậu thuẫn vững chắc. Trong khi tỷ lệ ủng hộ hiện tại của ông Trump rất cao ở bang Iowa, Tổng thống Joe Biden chỉ được tín nhiệm 37% và tỷ lệ không ủng hộ lên tới 61%, mức thấp kỷ lục trong các đợt khảo sát của Des Moines. Theo Fox News, ông Trump vẫn có sức ảnh hưởng cực lớn đối với các chính trị gia và đảng viên Cộng hòa trên toàn quốc. Nếu không tranh cử, ông vẫn có thể tác động đến những ứng viên đại diện cho đảng Cộng hòa. Còn nếu quyết định tái chạy đua vào Nhà Trắng, ông Trump sẽ là ứng cử viên hàng đầu. Phát biểu với Yahoo hồi cuối tuần trước, cựu tổng thống Trump bày tỏ, giả sử ông tuyên bố chạy đua vào Nhà Trắng, hàng loạt ứng viên Cộng hòa sẽ tự động rút lui ngay lập tức, và ông Trump sẽ hạ knock out những đối thủ còn lại vẫn muốn thách thức mình. Một nguồn tin nói với Fox News, cuộc phỏng vấn vừa qua có ý nghĩa như một lời cảnh báo của ông Trump trước khi thượng đài. Mặt khác, tờ Washington Post hôm thứ Hai ngày 4 tháng 10 hé lộ, ông Trump từng muốn công bố kế hoạch tranh cử ngay vào tháng 8, thời điểm mà tỷ lệ tín nhiệm ông Biden thấp chạm đáy do khủng hoảng rút quân Mỹ khỏi Afghanistan. Tuy nhiên, các cố vấn đã khuyên ông Trump nên hoãn lại kế hoạch. Về câu chuyện này, đài Fox dẫn nguồn tin thân cận cho biết sự việc đã bị tờ Post thổi phồng quá mức, nhưng dù sao, ông Trump vẫn luôn cân nhắc nghiêm túc các phương án lựa chọn của mình. Ở một diễn biến khác, hôm 4 tháng 10, Nhà Trắng cho biết Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken sẽ dẫn đầu một phái đoàn tham gia cuộc đối thoại an ninh cấp cao Mỹ-Mexico tại thành phố Mexico vào ngày 8 tháng 10 tới. Tháp tùng ông Blinken có Bộ trưởng An ninh Nội địa Alejandro Mayorkas, Bộ trưởng Tư pháp Merrick Garland và các quan chức khác. Nhà Trắng cho biết các cuộc đàm phán sẽ xoay quanh kết quả từ các cuộc thảo luận trong những tháng trước về bảo vệ người dân hai nước, ngăn chặn tội phạm xuyên biên giới, truy quét các mạng lưới tội phạm, đồng thời thúc đẩy nhân quyền và pháp quyền. Mỹ và Mexico vốn có chung đường biên giới dài 1.960 dặm, tương đương 3.155 km. Thời gian qua, hai nước vẫn đang phải đối mặt với làn sóng di cư ồ ạt. Gần đây nhất, hàng nghìn người di cư Haiti đã lập nên một trại tị nạn lớn ở biên giới Mexico-Hoa Kỳ. Nhiều người trong số đó đã lên các chuyến bay do Mỹ tổ chức để trở lại Haiti, trong khi những người khác đang chờ xét hồ sơ xin tị nạn tại Hoa Kỳ hoặc vẫn đang tìm nơi ẩn náu trên khắp châu Mỹ Latin.
Tổng thống Tunisia Kais Saied hôm thứ Hai tuyên bố 1,8 triệu người dân đã xuống đường ủng hộ ông. Ngày hôm qua là một ngày đi vào lịch sử với 1,8 triệu người tuần hành. Một người đã phát biểu ý kiến, chúng ta đã không phải thất vọng với tinh thần người Tunisia, trích lời ông Saied. Dù vậy, các phóng viên Reuters cho hay, làn sóng tuần hành ở trung tâm Tunis chỉ có khoảng 8.000 người. Thậm chí trong 2 cuối tuần trước, số người biểu tình phản đối Tổng thống còn đông đảo hơn nhiều. Dân số của Cộng hòa Tunisia chỉ khoảng 12 triệu người. Tổng thống Saied vào hồi tháng 7 đã bãi nhiệm thủ tướng và đình chỉ bầu cử quốc hội. Hành động này bị các nhóm chỉ trích cho là đảo chính và vi phạm hiến pháp. Tuy nhiên, Tổng thống cho biết đang có kế hoạch sửa đổi hiến pháp. Những sự can thiệp của ông Saied đã tạo nên ngờ vực về thành tựu dân chủ mà Tunisia có được kể từ phong trào cách mạng năm 2011. Tuy nhiên, nhóm ủng hộ Tổng thống cũng đông lên sau nhiều năm đất nước Bắc Phi chìm trong suy thoái kinh tế và tê liệt về chính trị. Dù vậy, trong mấy tuần qua, hành động của Tổng thống bị chỉ trích mạnh mẽ hơn bởi giới tinh hoa chính trị và nhà viện trợ nước ngoài, trong khi Tunisia đang phải đối mặt với khủng hoảng tài chính công. Chính phủ Thái Lan cho biết đang đàm phán mua 200.000 liệu trình thuốc uống điều trị COVID-19 của hãng dược Merck từ Mỹ. Somsak Aksip, Tổng Giám đốc Bộ Dịch vụ Y tế Thái Lan nói với Reuters họ đang đàm phán hợp đồng mua thuốc kháng virus Monopiravir của hãng Merck. Trước đó, Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia, Nhật Bản, Úc cũng đã bắt đầu đàm phán, mong muốn sớm có được nguồn cung cấp loại thuốc được xem là cứu cánh cho bệnh nhân mắc COVID-19. Trong khi đó, Philippines đang tiến hành thử nghiệm với loại thuốc mới. Đến giờ, quy trình trao đổi mua bán dược phẩm được tiến hành rất kín kẽ và bí mật. Việc nhiều nước châu Á chạy đua mua thuốc uống trị COVID-19 diễn ra ngay sau khi kết quả thử nghiệm lâm sàng được công bố vào thứ Sáu tuần trước, cho thấy thuốc Monopiravir của Merck có thể giảm khoảng 50% nguy cơ nhập viện và tử vong do COVID-19 đối với những đối tượng dễ tổn thương trước virus. Thuốc Monopiravir được thiết kế để đưa lỗi vào bộ gen của virus và được kỳ vọng là thuốc uống đầu tiên chuyên dùng điều trị COVID-19. Theo Reuters, dù kết quả thử nghiệm thuốc chỉ vừa được công bố, nhưng các nước châu Á đã rất sốt sắng muốn đảm bảo nguồn cung, rút kinh nghiệm từ việc họ bị cường quốc phương Tây bỏ lại trong cuộc đua giành hợp đồng cung cấp hàng triệu liều vaccine ngừa COVID-19. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.